Xin chào các bạn, hôm nay mình làm món bánh lọt lá dứa với công thức nhanh nhất và dễ làm nhất từ trước đến giờ của mình. Bạn ngó kỹ cái bánh lọt của mình làm nó rời ra, mặc dù mình để qua đêm nó cũng không có bị dính lại. Nguyên liệu mình xài là cái tinh bột đậu xanh, cái này mua ở tiệm Việt Nam Tân Đông Hưng ở thành phố Grand Rapids, Michigan đó. Thì khoảng rất là rẻ, chỉ có 2 đồng một cái bao đó thôi. Và về lá dứa thì mình xài cỡ 2-3 lá dứa, mình cắt nhỏ ra rồi bỏ vô trong cái máy sinh tố để xay. Mình xài cái máy Vitamix rất là mạnh, thành ra mình xay bấm một cái là nó tan ra liền. Mình sẽ đổ vô là 1,5 cốc nước uống. Cốc rưỡi này thì tương đương với 375 gram. Mình xay xong mình làm á, xài hết cái đó mình bỏ qua bên cái rây này mình lọc thì mình thấy nó hơi đắng đắng. Thì các bạn có thể bớt cái lá dứa lại được thì bớt. Lá dứa mình làm này á, thì chủ yếu mình lấy cái hương vị lá dứa chứ mình không có lấy cái màu, vì cái màu nó cũng không có được đẹp lắm, cho nên mình phải pha thêm cái màu xanh, hoặc là bạn pha thêm cái màu của cái lá dứa, cái tinh dầu lá dứa gọi là Bandan extract á, thì bạn tùy bạn. Mình bỏ vô cái bột tinh bột đậu xanh đó với lại 1/8 muỗng, 1 teaspoon á, 1/8 teaspoon muối. Không thôi là mà mình dứt lên cái tay chút xíu cũng được, để cho nó có vị. Nó có nhiều người bỏ đường nhưng mà mình không có bỏ đường, bởi vì mình ngâm vô nước mình cũng vô ích, chỉ giữ lại cái đường trong bột một chút thôi. Thành ra mình chủ yếu là nước đường mình nấu ra ngoài chứ mình không có bỏ trong cái bột, mình chỉ bỏ muối thôi. Thì đồng lượng với cái số mà nước mình pha với lại cái lá dứa với bột thì mình cũng bỏ 375 gram, cũng là 1,5 cốc vô trong nồi. Mình nấu cho nó sôi lên trước. Đó là cái cách nấu, bạn để ý nha. Mình cho nhờ cái nước sôi đó trước. Khi nước sôi lên rồi á thì mình bỏ cái nước bột đó vô mình khuấy, thì nó sẽ giảm được cái thời gian bạn khuấy trên bếp. Mình khuấy một chút bạn thấy mình phải đổi tay hoài mỏi tay lắm. Mình nấu này thì mình xài Instant Pot, cái nồi không có dính, nó bị dính mình đổ ra ngoài chút, nó không có dính cho dễ hơn. Còn nếu mà các bạn nấu nồi thường hoặc là cái nồi dính thì cũng được, nó khó hơn chút. Khuấy này á, mình khuấy đến khi nào mình để vẫn lửa lớn nha, không nhất thiết là lửa nhỏ, tùy theo cái khả năng bạn khuấy nhanh chừng nào thôi. Còn nếu mình khuấy chậm tay á, thì mình nên để lửa thấp xuống chút. Cái này mình nấu cái nồi Instant Pot á, thì mình để saute more. Còn nếu mà mình chỉ khuấy đến khi nào bạn thấy nó trong lên được là được, thì mình tính giờ ra thì khoảng 5 phút. Kể từ khi mình đổ cái vô nấu nước sôi lên, mình không kể cái thời gian nấu nước sôi, mình chỉ kể từ cái thời gian mình đổ nước bột vô đó, thì khoảng 5 phút thì mình thấy nó trong. Nhưng mà mình cho chắc ăn á thì mình sẽ hạ lửa. Sau 5 phút mình hạ lửa xuống, từ saute more mình sẽ giảm nó xuống là less, hoặc là bạn cái trên bếp thường thì mình giảm từ high là medium xuống low, tùy, từ cao tới thấp á. Nói chung là vậy, là để cho đến khi mà mình kéo nó lên, mình đổ cái sợi nó xuống, nó còn chảy được á. Cái này á, nó nguội là nó đông lại liền nha. Cái bột này á thì mình không có pha, bạn thấy công thức của mình chỉ xài 100 gram tinh bột đậu xanh thôi, mình không có pha bột gạo hay bột gì. Nếu mà bạn phải pha bột gạo á, thì bạn chọn cái loại bột giống như là tinh bột khoai tây hay là tinh bột gì nó thấp cái hàm lượng để làm giòn hơn. Thì cái này á, nó giòn giống như cái sợi miếng mình ăn á, hay là nó cũng hơi gần giống như sung sa luôn đó. Mình sau khi mà mình nói là sau khi mình khuấy xong rồi á, thì mình hạ lửa xuống, mình khuấy thêm cỡ 3 tới 5 phút nữa tùy các bạn. Mình khuấy rồi xong rồi á, lại coi như là mình tắt lửa, mình
khi mà mình bắt đầu mình nấu cái này á, thì mình đã đổ nước vô trong một cái hộp bằng thủy tinh này, mình bưng mình bỏ vô đông lạnh luôn để cho nó lạnh luôn cái hộp thủy tinh đó luôn. Lát á mình để mình cái bột mà khi mình làm nó lọt ra, bánh lọt nó lọt qua lỗ, nó lọt qua thì nó rớt xuống cái nước lạnh đó, cái gì cũng lạnh thì nó đông cứng ngắc lại luôn. Nó không, mình để xong rồi mình để qua ngày hôm sau mình ăn á, nó cũng không có dính vô, tại vì cái loại bột này nó cao cái hàm lượng mà làm giòn á. Mình xài cái gọi là, mình có dồn cái chữ, mình đọc đại chữ special maker á, tức là làm ra cái món ăn của bên người Đức hay người gì á, họ bỏ bột vô họ làm nó cũng rớt từng cục xuống đó. Thay vì mình làm cái rổ thì cái này nó cũng lọt, nó lọt sàn xuống. Bỏ vô mình khuấy. Cái này là 100 gram bột á, thì mình xài là 375 nhân 2 là 5, 2, 10, 7, 15, 6, 7, tức là 750 á. 100 gram bột, 700 gram rưỡi nước, là một bột 7,5 nước, là mình thấy nó vừa. Bạn có thể làm cho cái giọt này nó dài hơn. Nếu như là cái bột mình nó lỏng hơn, bạn có thể đổ thêm 8 lần nước, một bột 8 lần nước, 9 lần nước cũng được. Nhưng mà cái sợi nó dài hơn và nó sẽ mềm hơn. Còn mình thấy sau khi thí nghiệm thì mình thấy mình chọn một bột 7,5 nước là mình thấy ok. Nếu mà bạn bỏ xuống á, mà nó không có chảy rọt xuống á, thì mình chỉ cần đẩy qua một cái là nó rớt xuống nó rớt xuống mấy cái hột nhìn dễ thương lắm. Nó làm rất là gọn gàng, bạn thấy không? Cái thời gian mình nói đây á, là cũng là cái thời gian mà mình làm trong vòng là 20 phút là mình có bánh lọc mình ăn liền, từ đầu đến đuôi luôn, rất là lẹ, mà rửa nó cũng gọn nữa. Cái lỗ to này, cái đồ này mình cũng có nhiều cái đồ nghề để làm bánh lọt lắm. Cái mà làm cơ tay, 2 cái kẹp lại đè xuống đồ mình cũng có, cái trong vặn ra mình cũng có luôn. Nhưng mà mình thấy cái kiểu này làm với bột này á, nếu cái bột này á, hàm lượng cái amylose nó tương đương với lại cái loại bột bột củ năng hả, hoặc là bột cái bột gọi là bên mình nó gọi là bột sắn dây á, đó là nó ngang với nhau, nó cũng giòn nó cỡ đó. Còn bạn muốn nó dẻo á thì có thể là pha thêm những cái bột mà nó có cái hàm lượng nó thấp hơn, ví dụ đi từ thấp đến cao á. Nói chung là những cái này là tinh bột hết, mình nói là tinh bột này. Thì thấp nhất á, là tinh bột gạo, thứ nhì là bột năng, thứ ba nữa là tinh bột mì, tức là wheat starch á, rồi tới tinh bột khoai tây, tới corn starch, rồi tới wheat starch là tinh bột bắp, rồi tới tinh bột mì, rồi tinh bột khoai tây, rồi tới tinh bột củ năng, tinh bột đậu xanh, tinh bột củ sắn dây. Bạn thấy không? Đó, đây là mình xài đậu xanh là cũng gần the top á, là cao nhất á. Đó, mấy cái hột nó không có dính nhiều vô nước, nó rất lạnh. Cái hình chữ nhật, cái thau đựng đó mình cũng bỏ luôn vô đông lạnh luôn cho nó lạnh á. Rồi mình chỉ bỏ vài viên đá vô là nó bỏ rớt xuống là đâu ra đó liền à. Mình để mình xong bạn có thể là mình nấu nước đường rồi mình ngâm nó luôn, nước đường nguội, rồi mình ngâm nó luôn cho nó thấm đường vô. Còn không á thì mình cũng để từ nước lạnh mình để vô tủ lạnh, ngày mai mình ăn mình nấu theo kiểu đơn giản là mình nấu, mình bỏ đường vô nước dừa mình nấu luôn. Bạn thấy không? Cái con lọt của mình nó đúng là nó lọt luôn, là cái giọt luôn á, ra cái dạng đó. Cái này mà ăn cũng có cảm tưởng nó giống như là xuân sa luôn á, nó giòn cỡ kiểu đó. Còn rồi mình kết hợp với lại mình làm hạt lựu, mà hạt lựu của mình cũng làm kiểu rất là lạ luôn. Mình làm bằng bột năng hay tinh bột khoai cũng được, rồi mình cắt hột ra. Mình sẽ đưa kèm cái công thức mà làm kiểu hột đó cho bạn làm, rồi mình nấu, mình kết hợp một cái giòn mềm, một cái là giòn dai dẻo. Bây giờ thì mình nấu
mình nấu ra chút cái nước cốt dừa này để mình chan vô mình ăn cho các bạn thấy thôi. Thì mình làm tổng thể tất cả là kể như là với 100 cái 100 tinh bột đậu xanh đó thì mình sẽ xài một canh nước dừa. Họ bán là một cái canh đó thì nó cỡ như là 400 ml. Thì mình sẽ xài 1 cấp đường, bạn có thể xài ngọt hơn là tùy bạn nha, mình xài cỡ đó thôi. Rồi mình xài một muỗng canh cornstarch, bạn xài tinh bột nào cũng được, mình hòa với ba cái muỗng nước, rồi cho tí xí muối, mình nấu lên đến khi mình khuấy cho nó đặc cái tay là được. Cái màu đỏ bạn dòm á là cái mình nói mình làm cái sợi tinh bột khoai, mình còn sẽ để công thức cho bạn link thôi. Mình cắt ra mình nấu thì mình kết hợp chung, mình bỏ vô cục đá rồi cái mình vớt cái đó ra mình làm ly cho các bạn thấy trước cái đó rồi mình đi ngủ. Chứ cái này nó chưa ăn, mình bỏ cái đó vô rồi mình múc cái này mình bỏ vô rồi mình cái nước cốt dừa đó mình làm cho đủ ly mình ăn trước thôi. Đó bạn thấy không, nó rời rạc khỏe re, không có dính không có gì hết trơn. Năm ngoái mình làm mình chế ra công thức gì mình làm xong đổ không biết bao nhiêu lần á. Nó khó khăn, dính chỗ này dính cái kia, còn này làm là khỏe re luôn á. Cho nên mình biết là công thức này người ta đã làm nhiều rồi tùm lum, ở đâu cũng bánh lọt rồi tùm lum, thành ra mình làm, nhưng mà mình nghĩ cái này cũng sẽ giúp cho các bạn làm nhanh gọn mà ăn cũng ngon nữa. Còn mình bỏ thêm mấy cái hột này vô cho nó vui. Rồi vậy là ăn thôi. Cái này mình ăn thử cho các bạn thấy đó, cái màu đỏ là nó dài theo kiểu bột năng á. Bột khoai, tinh bột khoai nó cũng dai, còn đi lên cao thì nó với giòn, với cái giòn mình khó diễn tả cho bạn, thì nó cũng như giống như là cái sợi miếng mình ngâm lên á. Mình ngâm lên mình ăn sống á, thì nó giòn, mình nấu á, thì nó chín, nó giòn mà giòn dẻo, khi mà nó chín thì nó giòn dẻo. Nó cũng giữa cái giống như cái xuân sa vậy đó. Rồi, cách làm của mình rất là dễ luôn. Mình chia sẻ với các bạn đến đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.